John Fitzgerald Kennedy, do solemnly swear I, John Fitzgerald Kennedy, do solemnly swear that you will faithfully execute the office of President of the United States that I will faithfully execute the office of President of the United States and will, to the best of your ability, and will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. So help me God. So help me God. Mình thắng hơi xa xa ra vẫn đủ điểm chứ phải, nhưng mà mình thắng non lại chút xíu nhá. Giữ mà mất ra không đạt được thêm cũng không buông ra nha. Rồi, như thế nha. Vice President Johnson, Mr. Speaker, Mr. Chief Justice, President Eisenhower, Vice President Nixon, President Truman, Reverend clergy, fellow citizens. We observe today not a victory of party, Rồi nè, lưu ý but nè, a bữa đó celebration of mấy lần freedom, trước có người rớt rồi chỗ này nè. Mình là symbolizing thi an dấu gì? end D, as well as a D, beginning, C, nha. Thì mình coi cái dấu nào signifying mình vô nha, renewal, lộn chuồng là rớt luôn nha. as well as change. Rồi nè, lấy For cái I have sắc sworn đi, chút before đi, you cho nó dễ, hồi nãy em lấy and hơn mà, Almighty lấy God, không hết hết chưa? the same solemn oath Chắc nè, vô lần our cắt đó, forebears prescribed Rồi, tới đây móc lái đi. nearly a century and 3/4 ago. Nhìn vô gương lồi nè, cho cái cạn The này world nè, is vừa very đè lên different gương này. now, Còn ở xa quá là mình phải lấy for vô man rồi, holds đè in lên his đúng mortal rồi. hands Rồi, dẫn từ từ tới. the power to Rồi, abolish từ từ nè. all forms of human poverty Rồi, cho cái số âm 2 and all forms of human life. lẫn qua tài đã lấy qua phụ chút. And yet the same Rồi, revolutionary rồi, beliefs để vậy dẫn thẳng đi qua. for which our Chạy một forebears con, fought vô bánh sau nè. are still at issue Cắt around lại the sau. globe. Tắt rưỡi, tắt đẹp rồi phải The không? belief Rồi, đi that qua. the rights Có of xu man hướng gì bên ta phụ kìa, lấy come qua, not rồi, from the đúng rồi. generosity of Rồi, the dẫn state, thẳng, tốt quá. but from the hand of God. Rồi, dẫn thẳng đi qua. We dare not Đường hẹp forget vô góc là today sao? Quay phải that lọt luôn. we are the heirs of that Rồi, first móc. revolution. Móc bên nào mắt nhìn gương bên đó. Let the word go Móc forth qua. from this time and place Quá đẹp đúng không? to friend and foe alike Rồi giờ mình dẫn trả that thẳng the lái trước. torch has been passed Đi dài lọt mới móc nè. to a Rồi, new móc nhanh lái generation lên. of Americans Móc bên nào mắt nhìn gương bên đó. born in this century, tempered by war, Đẹp. disciplined by a hard and Nãy giờ bitter tình huống nguy peace, hiểm chỗ này thì mình đi 2 vòng mà chưa có. proud Đây of còn our tình huống nguy hiểm. ancient heritage, Rồi lên chỗ 2. and unwilling to witness Từ or có thì permit mình thắng, còn không có thì buông ra đi tiếp. the slow undoing Rồi đi of tiếp. those human rights Nhớ tình huống nguy hiểm thắng. to which this nation has always been committed and to which we are committed today at home Rồi, and đi. around the world. Nó hơi bị lạ rồi, tất cả các cái mua móc lái vô, móc vô nó nhiều đi. Let every nation know, Mình nhớ mà cái dấu D của whether mình it là móc wishes lái us đi. well or ill, Cái dấu D của mình là sao? that Mình we được 15 shall phút pay thôi. any Trong price, khi B 18, bear ơ any 18, burden, ơ 20, C 20. any hardship, Tới tour mình là mình phải đi chứ mình đợi người ta thì làm sao mình kịp em. oppose Đứng any ngay chỗ xuất foe phát đi, đợi xe 22 nó to về, ensure gọi the hoài survival tôi thấy and rồi. the success of liberty. Thẳng đi. Tới tour This mình much không đi we em bị pledge mất biết and bao nhiêu more. không? Ví dụ như là mình To đang those chạy tới old tour người allies ta mình chạy nhanh hơn ta thì mình nhường. Còn whose tới tour mình là cultural mình phải đi. and Tiết kiệm thời spiritual gian cho em có origin 15 phút we mà. share, we pledge the loyalty of faithful friends. United, there is little we cannot do in a host of cooperative ventures. Divided, there is little we can do. For we dare not meet Đúng a em có rõ tầm powerful mà chạy challenge ra lên giữ điều at ra all đi đi. and split asunder. Còn ví dụ chưa có thì mình tới đó Those mình cắt new con thắng states lớn, còn whom có we rồi thì welcome phản đi chứ. to the ranks of the free, we pledge our word that one form of colonial control shall not have passed away, merely to be replaced by a far more iron tyranny. We shall not always expect to find them supporting our views,
But we shall always hope to find them đường trống là mình phải điểm ga đó. strongly supporting Vô their bài own buông ga ra. freedom. And to remember that in the past, those who foolishly sought power by riding the back of the tiger ended up inside. To those people in the huts and villages of half the globe struggling to break the bonds of mass misery, we pledge our best efforts to help them help themselves for whatever period is required. Not because the communists may be doing it, not because we seek their votes, but because it is right. If a free society cannot help the many who are poor, it cannot save the few who are rich. Xanh là đi luôn đó. Rồi đi đâu? Ngày thi là đầu lại ha. To our sister republic, south of our border, we offer a special pledge to convert our good words into good deeds. Đi tới xíu nữa. In a new alliance for progress, em không qua nó cần em 5 điểm. to assist free Đó, em men chạy tới cái and bài thi free tiếp theo government là em biết là bài hết, bài cũ in đã hết rồi. casting Đúng chưa? off the chains of poverty. Thắng đứng But lại đi. this peaceful revolution of hope cannot Thấy em sai become làm the giờ. prey Cái nào em đi of trước thì phải đi hostile trước. Bây giờ powers. lỡ cái những trường hợp này em thấy mất Let giờ chưa? all our Đi. neighbors know that we Tới tua shall mình mà join mình phải with đi them đó. Còn mình tua mình mà đi to nhanh hơn tới. oppose Ta tới trước aggression mình tua or nhanh hơn subversion phải chờ anywhere in the Americas. And let every other power know that this hemisphere intends to remain the master of its own house. To that World Assembly of Sovereign States, the United Nations, our last best hope, in an age where the instruments of war have far outpaced the instruments of Rồi peace, cứ làm theo của anh đây, làm một lần là vô. we renew our pledge of support Vài ngàn thắng đứng nè. to prevent it from becoming Cũng xe merely a cũng muốn forum làm gì thì for làm. invective, Thắng. to strengthen its shield of the new and the weak, and to enlarge the area in which its writ may run. Finally, to those nations who would make themselves our adversary, we offer not a pledge, but a request that both sides begin anew the quest for peace. Before the dark powers of destruction unleashed by science engulf all humanity in planned or accidental self-destruction, we dare not tempt them with weakness, for only when our arms are sufficient beyond doubt can we be certain beyond doubt that they will never be employed. But neither can two great and powerful groups of nations take comfort from our present course. Both sides overburdened by the cost of modern weapons, both rightly alarmed by the steady spread of the deadly atom, yet both racing to order that uncertain balance of terror that stays the hand of mankind's final war. So let us begin anew, remembering on both sides that civility is not a sign of weakness, and sincerity is always subject to proof. Let us never negotiate out of fear, but let us never fear to negotiate. Let both sides explore what problems unite us, instead of belaboring those problems which divide us. Let both sides, for the first time, formulate serious and precise proposals for the inspection and control of arms, and bring the absolute power to destroy other nations under the absolute control of all nations. Rồi bây giờ anh chỉ cho một cái mẹo nè. Bây giờ á, các con thắng đứng xe lại luôn. Let both sides seek to invoke bây giờ đó, the nếu wonders á, of mình đang đi science số 2, instead of đang đi its số 2, terrors.
thì cái chữ số ở đây Together nó phải let là us chớp tắt, explore the đúng stars, không? Còn vô số 3 này, conquer số the 3 desert, thì chữ số này nó sáng luôn, eradicate disease, hiểu chưa? Nhưng mà do cái số 2 của mình nó không có chớp tắt nên máy nó có and báo cái tưởng mình đang ở số 0. encourage the arts and Nói commerce. này khi em không có số này Let hoặc là vô both số 4 này sides unite to là nó đều lead này đang ở số 4 nè. in all Thì corners nói of sao? the earth the Hiện giờ command mình of có cái này. Isaiah Hiện giờ mình cứ chấp to nhận đi, ngày undo mai the thì heavy mình hỏi đi burden số 2 làm theo đúng bài đi. and let Giờ the vẫn còn 5 oppressed điểm đúng go không? Rồi free. cứ bò từ từ tới. And if a beachhead of Vậy cooperation bị hở nhưng mà ngày mai là may TT push giám khảo back sẽ the jungle of suspicion, mớm ra nhẹ. let both sides join in creating Còn vô số 3. a new endeavor, not a new balance of power, Rồi các con But a thắng new gục world xuống về of số 2, law, không cần thắng đứng, thắng gục xuống where trước the về strong 22. are just Rồi, đi. and the weak secure, and the peace Thời gian của mình là nhiêu? 10 phút, 11 phút là còn dư nhiều thấy chưa? in the first Thì nói 100 chung ngày days. mai làm cũng không cần tốc độ nhanh gì, Nor will mình it phải finish lớn in ra the thôi. first Rồi 1,000 mốt days, đi. nor in the life of this Rồi lên đầu đi. administration, nor even perhaps in our lifetime on this planet. But let us begin. In your hands, my fellow citizens, more than mine, will rest the final success or Rồi, failure từ từ, of các our con thở cause. trớn đi. Mở xi nhan trước Since đi. this country was founded, each generation of Americans has been summoned to give Rồi, đi testimony rồi, to từ its từ thôi, vô national cua loyalty. thì đi từ từ thôi chứ làm gì The bạo lực graves vậy. of young Americans who Rồi, nhớ answered là the phải móc lái call xong to nè. service Đúng không? surround Rồi with tới đây blows. là đá nhẹ nè. Now the Đá nhẹ trumpet nè. summons us again, Rồi, lại vô. not as a Như vậy là em call vẫn to được 5 điểm, thereof, là lỗi hồi nãy do cái mặt hoạt động nó bị hở. Not as a call to battle. Sẽ test hết, được chưa? though in battle we are, Bài kết thúc but là a gì? call to bear the burden Chưa, mình qua đây of mình a mới kết thúc long mà. twilight Như vậy là struggle, hai cái chân phải liên tiếp nha đúng year không? in, Rồi, có and hai year cái hai out. phải nhớ lấy. rejoicing in hope, Rồi, chạy khi nào máy báo đậu mới buông xi nhan ra. Chừng nào máy báo a đậu cái đã. struggle against the common enemies of man, Bạn đã thi đạt Tyranny, phần thi sát hạch kỹ năng lái xe trong hình. disease, and war itself. Can we forge against these enemies a grand and global alliance, North and South, East and West, that can assure a more fruitful life for all mankind?